cảm xúc. Feeling. Hạnh phúc, hạnh phúc, hạnh phúc. Happy. Buồn, buồn, buồn. Sad. Tốt, tốt, tốt. Good. Tồi tệ, tồi tệ, tồi tệ. Bad. Tuyệt, tuyệt, tuyệt. Great. Yêu, yêu, yêu. Love. Đau khổ, đau khổ, đau khổ. Heartbroken. Hào hứng, hào hứng, hào hứng. Excited. Mệt mỏi, mệt mỏi, mệt mỏi. Tired. Bình tĩnh, bình tĩnh, bình tĩnh. Calm. Tức giận, tức giận, tức giận. Angry. Hài lòng, hài lòng, hài lòng. Satisfied. Khó chịu, khó chịu, khó chịu. Annoyed. Ốm bệnh, ốm bệnh, ốm bệnh. Sick. Khỏe mạnh, khỏe mạnh, khỏe mạnh. Healthy. Đói, đói, đói. Hungry. Khát, khát, khát. Thirsty. Đầy hy vọng, đầy hy vọng, đầy hy vọng. Hopeful. Thất vọng, thất vọng, thất vọng. Disappointed. Lạnh, lạnh, lạnh. Cold. Nóng, nóng, nóng. Hot. Tự tin, tự tin, tự tin. Confident. Ngại ngùng, ngại ngùng, ngại ngùng. Shy. Khỏe, khỏe, khỏe. Strong. Yếu ớt, yếu ớt, yếu ớt. Weak. Thông minh, thông minh, thông minh. Smart. Ngu xuẩn, ngu xuẩn, ngu xuẩn. Stupid. Cô đơn, cô đơn, cô đơn. Alone. Buồn ngủ, buồn ngủ, buồn ngủ. Sleepy. Lo lắng, lo lắng, lo lắng. Worried. Điên dại, điên dại, điên dại. Crazy.
ngớ ngẩn, ngớ ngẩn, ngớ ngẩn. silly, May mắn, may mắn, may mắn. lucky, Khủng khiếp, khủng khiếp, khủng khiếp. terrible, Bối rối, bối rối, bối rối. confused, Giận điên tiết, giận điên tiết, giận điên tiết. furious, Căng thẳng, căng thẳng, căng thẳng. stressful, Thoải mái, thoải mái, thoải mái. comfortable, Ngạc nhiên, ngạc nhiên, ngạc nhiên. surprise. Cảm ơn các bạn. Thank you.